lặng lẽ trôi. Đời tôi là cánh chim mây đậm phương. This song might giống như lạc vào một khu vườn địa đàng vậy đó, rất là đẳng cấp cả nhà ơi. Nói chung là đến với bữa tiệc ngày hôm nay thì là sinh nhật của anh Đào Vĩnh Hưng thì Kim Anh cũng không biết nói gì hơn, chỉ cảm thấy là mình rất là vinh dự khi được anh mời. Kim Anh xin chúc anh thật nhiều sức khỏe, thành công và luôn luôn trẻ trung hạnh phúc trong cuộc sống. Đây là lần thứ 7 của Vũ được vinh dự tham dự cái ngày sinh nhật của anh Hưng, và cũng như mọi năm thì cái bữa tiệc sinh nhật rất là hoành tráng. Mong rằng là anh Hưng ngày hôm nay và trong nhiều nhiều năm nữa sẽ luôn luôn tích cực, luôn luôn thật là nhiều sức khỏe để thực hiện những cái dự án hoành tráng của anh. Vũ tin chắc là đây là sẽ là cái sinh nhật mà anh Hưng rất là hạnh phúc. Vũ mong là tất cả những gì anh Hưng mong muốn sẽ thành sự thật, và anh Hưng sẽ mãi mãi giữ được cái hào quang và mãi mãi giữ được cái tình yêu của khán giả nhé. Dạ hello, xin chào đại ca. Em rất là vui khi có mặt với anh ở ngày hôm nay trong cái buổi tiệc sinh nhật của anh, và chúc anh một cái ngày sinh nhật thật là vui vẻ với tất cả người thân và bạn bè của mình, cũng như là anh sẽ phải càng ngày càng năng lượng, càng nội lực và càng thành công hơn anh nha. Hồng Thanh và Mie gửi lời chúc sinh nhật đến Mr. Đàm, cũng là idol của Thanh luôn, bởi vì Thanh nghe nhạc Bolero của ảnh không à. Chúc cho ảnh sẽ có thật nhiều sức khỏe, và quan trọng nhất là phải là thật nhiều niềm vui, nhiều năng lượng tích cực để mang đến lời ca tiếng hát cho tất cả mọi người. Chúc anh Đàm Vĩnh Hưng tuổi mới thành công hơn nè, đẹp trai hơn và có rất là nhiều cái bài hit hơn. Chúc anh nhiều thành công. Dạ. Thằng xin chúc cho anh Đàm Vĩnh Hưng đón tuổi mới thật là nhiều niềm vui bên cạnh những người thân yêu của mình, mãi mãi tỏa sáng, mãi mãi nổi tiếng, luôn trẻ, khỏe, đẹp và giữ vững phong độ, và luôn luôn là đại ca của tất cả những thế hệ nghệ sĩ trẻ sau này nhé. Happy sinh nhật chú, và con xin được chúc cho chú có một buổi sinh nhật thật là ý nghĩa, cũng giống như là một tuổi mới thật là nhiều hạnh phúc, và con xin được chúc cho chú và cũng giống như là Bolo sẽ có một cuộc sống như là những gì chú muốn, là muốn là được, là sẽ luôn luôn trẻ đẹp nhé. Chỉ mong rằng là anh có thật nhiều sức khỏe, luôn luôn hạnh phúc, bình an bên gia đình nhỏ của mình, đặc biệt là với con trai yêu quý của anh. Em chúc cho anh sẽ luôn luôn có thật là nhiều sức khỏe, luôn luôn là một thần tượng trong lòng của nhiều khán giả, và lúc nào cũng là một người cha thật là tuyệt vời của Polo. Mong là anh Hưng luôn có một cái sức khỏe thật tốt, để mà sẽ năm nào mình cũng sẽ có một cái dịp sinh nhật thật là vui giống như hôm nay này. Mình cũng chúc bạn thân thật hạnh phúc và luôn luôn có nhiều sức khỏe. Rất cảm động trước tình cảm của mọi người. Cảm ơn tất cả những anh em đã đến một cái nơi nó thật sự bình yên. Dạ. Sinh nhật hôm nay không cần phải làm gì quá hoành tráng, hết sức bình yên nhẹ nhàng. Lấy này nè, lấy này. Nó là dành riêng cho Hương và cho thằng cưỡi của Hương. Bây giờ thì Hương một lần nữa xin mọi người cùng với Hương chính thức bước chúng ta nhau tại nhá, mình hát chung câu nha. Đây đây đây, ba đi nhanh lên, con bây giờ là nhất rồi, ba là về rồi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
đẹp và Hưng, tuổi mới con chúc ba luôn mạnh khỏe, thành công trong công việc nè và hạnh phúc với gia đình. Thương chúc anh được nhiều sức khỏe, nhiều hạnh phúc, nhiều niềm vui và mãi mãi trong trái tim luôn có gia đình mình. Chúc sinh nhật ba mà bên cạnh con. Happy birthday anh Đàm Vĩnh Hưng. Chúc mừng sinh nhật anh. Happy birthday anh. Chúc mừng sinh nhật sư phụ nha. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday anh Hưng. I love you forever. Happy birthday. Tình yêu đã quá rơi hẳn, đã còn điều nhỏ nhói trong thế.